có biết vì sao trẻ không vâng lời bạn không? Có thể bạn chưa phải là tấm gương lắng nghe tốt. Bạn còn nói những lời làm cho trẻ sợ hãi. Bạn chưa thực sự hiểu con. Bạn còn dùng những câu vặn vẹo trẻ. Nhưng cũng có những lý do từ phía các con đấy. Hôm nay kênh Giúp Mẹ Chăm Bé sẽ tiếp tục đem đến cho các bạn những thông tin bổ ích và giải đáp cho các bạn vì sao trẻ không vâng lời các bạn nhé. Lý do thứ nhất, trẻ không vâng lời bạn là vì bạn chưa phải là tấm gương lắng nghe tốt. Khi con bạn đang nói một điều gì đó với bạn thì bạn vẫn còn rất là phân tâm. Chẳng hạn như bạn dán mắt vào màn hình điện thoại, bạn hí hoáy nhắn tin, hay bạn còn đang buôn dưa lê với người khác. Tất cả những điều đó sẽ làm cho các con cảm thấy bạn không chú ý đến những điều con đang nói. Trong trường hợp này, bạn đừng lấy làm ngạc nhiên khi thấy con không lắng nghe mình nhé. Hãy nhớ, trẻ em luôn bắt chước hành động hơn là lời nói của chúng ta. Hơn bao giờ hết, hành động mạnh hơn lời nói. Bạn hãy thể hiện cho con thấy bạn luôn là người lắng nghe những người khác, trong đó có con bạn. Hãy nói những câu với con. Nào, con nói cho mẹ nghe nào. Mẹ đang lắng nghe con đây. Ồ, ý kiến của con rất là hay. Tất cả những lời nói như vậy sẽ khiến con bạn cảm thấy được tôn trọng, được chú ý lắng nghe. Và ngược lại, con bạn cũng sẽ luôn luôn lắng nghe lời bạn nói. Lý do thứ hai khiến con bạn không vâng lời bạn. Có thể bạn đã bắt đầu với những câu con, nếu, tại sao. Tất cả những từ này đều ngăn chặn sự lắng nghe của con bạn. Khi bạn sử dụng chúng để bắt đầu nói một điều gì đó với các con thì chúng thường mang lại kết quả ngoài mong đợi. Lý do là nếu bạn bắt đầu từ câu con có thể khiến cho trẻ cảm thấy như bạn đang tấn công vào nhân cách của trẻ. Đặc biệt là bạn sử dụng cách nói cường điệu hóa. Tôm, con chẳng bao giờ nghe lời mẹ cả. Con lúc nào cũng quên mọi thứ. Hay bạn bắt đầu bằng từ nếu, trẻ sẽ cảm thấy như có một cái mối đe dọa nào đó vì chúng cảm thấy sợ hãi hay bị đe dọa. Ví dụ bạn có thể nói nếu con làm theo lời mẹ, mẹ sẽ. Hoặc nếu con không nghe những gì mẹ nói thì mẹ sẽ. Tất cả những cách nói như vậy đều làm cho trẻ cảm thấy có một nguy cơ, như là có một cái mối đe dọa. Vì vậy, cách tốt nhất là chúng ta hãy hành xử để trẻ không bao giờ cảm thấy sợ hãi cả. Hoặc khi bạn sử dụng cụm từ tại sao thì cũng giống như chúng ta mong đợi trẻ giải thích về hành vi của chúng. Điều mà trẻ hầu như không bao giờ làm được, đặc biệt là với những bé còn nhỏ. Chẳng hạn như tại sao con không vâng lời? Tại sao con đánh đổ nước? Tại sao? Tại sao? Tại sao? Tất cả những từ tại sao chỉ làm cho trẻ trơ lì và trẻ coi như không nghe thấy gì hết. Lý do thứ ba khiến con chưa vâng lời bạn, đó có thể là bạn đã từng nhiều lần la mắng trẻ. Mỗi khi trẻ không nghe lời thì hầu hết các bậc phụ huynh đều dễ bực tức, có thể dẫn đến la mắng trẻ. Thậm chí có người còn hạ cẳng chân, thượng cẳng tay. Kết quả của sự la mắng, của sự bực tức chỉ làm cho mọi việc trở nên tồi tệ hơn. Chúng ta hãy nhẹ nhàng, hãy mềm mỏng với trẻ. Mọi âm điệu yêu thương khiến trẻ sẽ cảm thấy rất an toàn. Trẻ sẽ dễ dàng dừng lại mọi việc để lắng nghe chúng ta nói. Nếu bạn muốn rèn cho trẻ có tính kỷ luật cao thì có thể cho trẻ tham gia vào các trại hè quân đội. Mọi sự la mắng chưa bao giờ là phương thức để thể hiện tình yêu thương con cả. Chúng ta hãy đưa ra những phần thưởng hấp dẫn cho con để con sẽ nghe lời mình. Ví dụ như mẹ sẽ cho con mật khẩu wifi mới khi con làm xong bài tập. Hoặc mẹ sẽ mua tặng con một món quà như đồ chơi khi con hoàn thành nhiệm vụ mà mẹ đã giao cho con từ ngày hôm trước. Như vậy, dần dần sẽ hình thành cho trẻ tính kỷ luật, tác phong nhanh nhẹn và biết tuân theo
những yêu cầu mà bạn đề ra. Lý do thứ tư khiến con bạn chưa vâng lời bạn có thể là bạn đã nói quá nhiều. Bạn chưa nói xong vấn đề này với trẻ, bạn đã đề cập đến vấn đề khác, hoặc nói đi nói lại nhiều lần một vấn đề. Bạn hãy nói ít hơn 10 giây với trẻ. Bạn nên hiểu, nếu nói nhiều, bạn sẽ chỉ phí thời gian hoặc sẽ chỉ làm cho bạn ức chế. Vì sự chú ý của con bạn không thể kéo dài. Hãy nói rõ ràng điều mình muốn và đảm bảo rằng thông báo của bạn phù hợp với trình độ của con bạn và phù hợp với khả năng của con bạn. Ví dụ như Tom, ăn hết đồ ăn đi nhé. Hay hãy cất đồ chơi trước khi ra ngoài. Hoặc con hãy làm bài tập trước khi xem tivi con nhé. Hãy dùng những câu ngắn gọn, rõ ràng. Ví dụ, thay vì mình nói Tom, con có thích tắm bây giờ không? Thì hãy nên nói đến giờ tắm rồi, Tom, vào phòng tắm đi con. Trong một số trường hợp đặc biệt, nếu trẻ bướng bỉnh thì bạn có thể nói và kèm theo với cái hậu quả nếu như con không tuân theo. Ví dụ, mẹ biết là con muốn đi chơi nhưng phải ăn xong đã. Hoặc con chưa làm xong bài tập thì không thể ra ngoài chơi được đâu con nhé. Tất cả những lời nói, những âm điệu, những cử chỉ, thái độ của mình vừa dịu dàng, vừa yêu thương, nhưng đồng thời cũng phải có kèm theo sự kiên quyết, dứt khoát, thì sẽ giúp cho con bạn dễ dàng nghe theo yêu cầu mà bạn đưa ra. Lý do thứ 5 khiến con bạn không vâng lời bạn có thể bạn đã nhiều lần không giữ lời hứa với con. Bạn đưa ra điều kiện cho con. Ví dụ như con học xong bài, bố mẹ sẽ đưa con đi chơi. Nhưng khi con bạn hoàn thành mục tiêu, con bạn đang rất hứng thú, trông chờ vào bạn, thì bạn lại lảng tránh, đưa ra vô vàn những lý do. Mẹ bận quá, mẹ mệt quá, để khi khác con nhé. Trẻ em rất muốn được bố mẹ ghi nhận. Sự ghi nhận kịp thời của bố mẹ sẽ khiến cho các con cảm thấy tin tưởng và có động lực. Con sẽ tiếp thu và cố gắng để thể hiện bản thân tốt hơn vào những lần sau. Vì vậy, bạn hãy cố gắng giữ lời bạn nhé. Các bạn thân mến, trên đây là những lý do khiến trẻ không vâng lời xuất phát từ người lớn. Chúng ta sẽ còn tiếp tục câu chuyện này với những lý do xuất phát từ trẻ em vào phần 2 lần sau. Để ủng hộ kênh ngày càng hoàn thiện, xin các bạn hãy để lại một like hoặc đăng ký kênh. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.